yêu cầu cô im lặng. Tôi làm việc. Tôi làm việc sai mà các anh bắt tôi. Tôi chỉ đến đòi công bằng mà. Tôi người bị người ta chối bỏ, tôi đi đòi trách nhiệm thì sai ở đâu? Cô đang ở đồn công an. Mọi lời nói, mọi hành vi của cô sẽ được ghi nhận. Ghi nhận thì ghi nhận, tôi sợ à? Tôi không sợ. Anh bắt tôi về đây để bịt miệng đúng không? Tôi không biết miệng ai. Nhưng cô không được tiếp tục la hét hoặc xúc phạm người khác. Không làm thế. Vậy cô cứ ngồi yên để tôi làm việc. Cô đã gây rối trước nhà riêng của người khác và người ta đã yêu cầu cô dừng, nhưng cô lại không dừng. Chúng tôi đưa cô về đây làm việc là đúng. Tôi bị oan. Tôi bị anh Tiến phụ bạc. Tôi không đi đòi thì ai đòi cho tôi? Việc cô nói Tiến phụ bạc, việc cô nói cô mang thai của Tiến, tất cả sẽ được xác minh. Nhưng không có nghĩa là cô có quyền đứng trước nhà người ta hét lên như thế. Tôi có quyền nói sự thật. Sự thật thì cũng cần phải có chứng cứ. Cô có giấy khám thai chưa? Tôi đang nghi. Cô có kết quả xét nghiệm chưa? Chưa. Vậy cô có tài liệu nào chứng minh Tiến có liên quan đến việc cô nghi có thai? Chuyện nam nữ ai lại mang giấy tờ ra chứng minh được? Vậy hiện tại là cô chưa có căn cứ cụ thể. Anh gây anh ta. Tôi đang làm theo quy trình. Quy trình? Cái gì cũng quy trình. Người phụ nữ bị bỏ rơi các anh cũng cần có giấy tờ chứng minh đúng không? Trước khi cô muốn tố cáo người khác thì cô phải có căn cứ. Đặc biệt là lời tố cáo đó làm ảnh hưởng đến gia đình, danh dự, công việc của người khác. Giờ tôi sẽ bắt đầu làm việc theo quy trình. Cô cho biết tên tuổi. Anh biết rồi còn hỏi. Họ tên đầy đủ. Tôi không trả lời. Cô không chịu hợp tác, chúng tôi vẫn có thể xác minh nhân thân qua dữ liệu căn cứ. Nhưng việc cô không hợp tác sẽ được ghi nhận đấy. Thảo. Họ tên đầy đủ. Nguyễn Thị Thảo. Năm sinh 1999. Nơi cư trú. Thôn này. Nói rõ địa chỉ. Thôn Tân Lập. Thổ Bình. Cô hôm nay đến nhà chị Tiến làm gì? Anh biết rồi còn hỏi. Cô vừa khẳng định là mình chưa được đi khám, chưa được thử. Vậy câu khẳng định Tiến làm cô có bầu là chưa có căn cứ. Tôi không bịa. Anh cứ xoáy vào tôi. Tôi đang làm rõ những lời cô nói. Vậy anh sao không gọi Tiến đến? Tôi sẽ gọi. Vậy gọi đi. Tôi muốn anh ấy nhìn mặt tôi và nói không có gì. Cô sẽ có cơ hội để nghe lời trình bày của Tiến theo đúng quy trình. Tôi muốn đối chất. Đối chất khi có căn cứ cần đối chất. Anh sợ tôi nói thật trước mặt anh ấy à? Tôi nhắc cô, hiện tại cô vẫn đang làm việc tại cơ quan công an đấy. Mỗi câu nói của cô đều có thể trở thành tài liệu trong hồ sơ đấy. Nếu cô còn tiếp tục đưa ra những lời xúc phạm đến danh dự người khác thì cô sẽ phải chịu trách nhiệm đấy. Tôi không sợ. Không sợ thì nói trung thực. Tôi đang trình bày. Vậy tôi sẽ hỏi tiếp. Sáng nay trước khi cô đến nhà Tiến, mẹ Tiến đã chặn cô ở đầu ngõ đúng không? Bạn ta tự gây sự với tôi. Tôi hỏi cô đúng không? Đúng. Sau khi cô và mẹ Tiến nói chuyện, cô không về nhà đúng không? Anh biết tôi đi đâu à? Đang hỏi cô. Tôi đi đường. Đi đường nào? Tôi không nhớ. Cô vừa bị mẹ Tiến chặn sau đó lại quay lại nhà Tiến sau khi mẹ Tiến rời khỏi. Ai nói? Tôi đang đặt câu hỏi. Anh đặt câu hỏi như kiểu anh biết rồi. Cô cứ trả lời đi. Tôi không quay lại ngay. Vậy cô quay lại lúc nào? Cô thấy chưa? Khi không nói thật, câu sau sẽ vướng câu trước.
Tôi không nói dối. Vậy thì trình bày mạch lại. Tôi đi loanh quanh Ở đâu? ở bờ ruộng. Cô ngồi đấy làm gì? Tôi mệt. Mệt sao cô không về nhà? Tôi thích mơ ngoài đồng. Tôi hỏi lại, từ vị trí cô ngồi, có quan sát được nhà Tiến không? Tôi không rõ. Cô không rõ nhưng lại chờ đúng lúc mẹ Tiến rời đi rồi cô xuất hiện ở cổng nhà Tiến. Anh đừng có suy diễn. Không đập bàn. Anh ép tôi. Tôi đang hỏi cô ấy. Anh đang gài tôi. Nếu cô không có ý đồ, không ai gài cô. Tôi chỉ muốn gặp anh Tiến Để làm gì? để anh ấy chịu trách nhiệm. Cô cứ lặp lại câu đó, nhưng cô chưa đưa ra được căn cứ đầy đủ để xác minh Tiến phải chịu trách nhiệm. Anh ấy biết. Biết gì? Anh ấy tự biết. Câu đó không có giá trị để làm căn cứ. Các anh đều đứng về phía Liên. Chúng tôi đứng về phía chứng cứ. Chứng cứ? Vậy thì chuyện của Liên các anh có chứng cứ không? Chuyện của Liên. Ý tôi là Cô nói tiếp đi. tôi chỉ nghe người ta nói thôi. Người ta nói. Nói nên bị ngã. Tôi hỏi tại sao cô lại nói các anh có chứng cứ không? Tôi sẽ ghi lại nguyên văn những lời cô nói. Anh ghi cái gì? Cô vừa nhắc đến những yếu tố chứng cứ trong vụ Liên bị thương. Tôi nói nhầm. Nói nhầm cũng được ghi nhận. Không được ghi. Cô không có quyền yêu cầu xóa lời vừa nói. Tôi không làm việc nữa. Cô ngồi xuống. Tôi muốn về. Chúng tôi chưa làm việc xong. Tôi không có tội. Nếu không có tội, cô càng cần phải bình tĩnh để trình bày. Tôi không trình bày. Cô im ngay. Từ lúc cô vào đây, cô liên tục né tránh câu hỏi, thay đổi lời nói. Cô nói mình có thai, nhưng cô không có bất cứ căn cứ của y tế nào. Cô nói cô đến đo công bằng, nhưng lại đến nhà người bệnh la hét xúc phạm, gây rối mất trật tự. Cô nói cô không có ý đồ, nhưng lại ngồi bờ ruộng trước khi quay lại nhà Tiến. Anh đang dọa tôi. Tôi đang cho cô biết tình trạng của cô. Nghe. Cô có nghe không? Biên bản vẫn lập. Tôi muốn gặp Tiến. Yêu cầu cô ngồi xuống. Tôi sẽ gọi Tiến đến làm việc. Gọi ngay. Tôi gọi Tiến đến không phải để tiếp tục để cô làm loạn, hay lấy lời khai chính thức từ người bị cô vu khống. Tùy anh. Trong lúc chờ, tôi yêu cầu cô ngồi yên. Tôi sẽ gọi cho Tiến đến yêu cầu cô ngồi yên. Alo, Lưu Chỉ Phú à? Cậu ra đồn một chuyến nhé. Thảo vẫn làm loạn à? Cô ta vẫn chống đối, nhưng đã vào phòng làm việc rồi. Cô ta nói gì? Cô ta tiếp tục nói cậu phải chịu trách nhiệm, nhưng chưa đưa được căn cứ nào. Tôi biết rồi. Có chuyện khác. Chuyện gì? Trong lúc làm việc, cô ta lỡ nhắc đến chuyện chứng cứ trong vụ Liên bị thương. Cậu nói rõ đi. Cô ta nói chuyện của Liên, các anh có chứng cứ không? Cô ta nói đúng câu đó. Đúng. Rồi sao? Tôi đã ghi vào biên bản rồi, nhưng chưa ép sâu ngay. Cô ta đang kích động, nếu ép quá sẽ rối. Vậy tôi sẽ ra ngay. Cậu ra đi, nhưng phải bình tĩnh nhá. Tôi biết. Nhớ, cậu đến với tư cách là người bị vu khống và người có liên quan đến vụ Liên bị thương. Không được để cảm xúc cá nhân làm hỏng buổi làm việc. Tôi hiểu rồi. Chưa? Anh phải đi ra đồn à? Ừ, anh
chắc phải ra đồn một chút. Nhưng mà để em một mình nhà em cũng không thấy yên tâm. Chắc anh phải gọi cho mẹ qua đây. Nhưng mẹ đang mệt lắm đấy. Mấy hôm nay mẹ thúc em trông em suốt. Mẹ chỉ ra đây một chút thôi. Mẹ có đang ở nhà không? Có, mẹ đang ở nhà. Có việc gì không con? À, con phải ra đồn một chút. Mẹ sang nhà con nhé. Vâng vâng. Con Thảo nó vẫn lặng lặng ở đâu nào? Vâng. Vậy mẹ ra nhà con nhé. Con phải ra đồn đối chất với Thảo. Vâng, mẹ ra luôn. Ừ. Mẹ đi đường cẩn thận nhé. Vâng vâng. Mẹ sang ngay à anh? Ừ. Vậy anh cứ đi đi. Em ở nhà chờ mẹ cũng được. Anh phải chờ mẹ đến anh mới đi được. Thảo liệu cô ta có bị bắt vào tù không anh? Cái này còn tùy vào kết quả và mức độ làm việc nữa. Em sợ nếu mà cô ta không bị bắt hoặc được thả quá sớm, cô ta chắc chắn sẽ không buông tha cho nhà mình. Điều này anh biết. Nhưng mà anh tin là kẻ xấu sẽ không chiến thắng được pháp luật đâu. Mẹ, Tình hình con Thảo ở đồn thế nào rồi? Thảo vẫn đang làm loạn ở đồn nữa mẹ. Con này đúng là thật. Hết thuốc chữa. Thế nào? Bây giờ con phải khóa ký vào nhé. Khóa tạm giam nó vào vài hôm đi. Không thì nó ra đây nó lại làm loạn đấy con ạ. Cái này còn tùy quy định của hồ sơ mẹ. Nhưng mẹ biết rồi. Con Thảo làm thế này là quá đáng rồi đấy. Con phải ra đồn một chút mẹ. Con cứ đi đi. Tiên thì để mẹ chăm. Mẹ ở đây rồi, anh phải ra đồn đấy. anh đi cẩn thận nhé. Nhớ là đừng có nổi nóng đấy. Vậy anh đi nhé. Mẹ chăm sóc Liên cho con nhé. Con phải ra đồn một chút. Mẹ khóc này. Liên, con đừng có sợ. Con không sợ đâu mẹ ạ. Con chỉ lo cô ta vu oan cho anh Tiến thôi. Tiến không làm gì sai, không cần phải sợ. Nhưng mà lời đồn ghê gớm lắm mẹ ạ. Mẹ biết lời nói ác có khi còn đau hơn vết thương. Nhưng lần này con đừng nghe lời nó. Nó nói con không có con là nó ác. Không phải là con kém cỏi đâu Liên ạ. Liên, lần trước mẹ làm con đau vì chuyện đó. Mẹ xin lỗi. Mẹ đừng nói vậy. Con hiểu mà mẹ. Mẹ biết mẹ sai. Nhưng mà mẹ phải nói, một người phụ nữ không thể định giá bằng việc có con hay không. Mẹ hiểu ra muộn. Nhưng bây giờ mẹ biết mẹ sai rồi. Con cảm ơn mẹ. Mà anh Tiến không sao chứ mẹ? Tiến không sai, người phải sợ là Thảo. Anh Tiến rồi ạ. Con mới biết. Anh nhìn tôi đi. Vì anh mà tôi thành ra thế này. Tôi đến để làm việc theo lệnh của đồng chí Phú. Anh đừng có dùng giọng công an để nói chuyện với tôi. Hỏi anh có thấy nhục không? Cô ở đây mà cô vẫn còn gây rối được. Anh xử sạch nhanh thật. Thảo, tôi yêu cầu cô giữ bình tĩnh. Nếu cô tiếp tục chống đối, chúng tôi sẽ ghi nhận
hành vi chống đối buổi làm việc. Buổi làm việc được tiếp tục. Đồng chí Tiến có mặt theo yêu cầu để trình bày việc Thảo tố cáo, đồng thời làm rõ hành vi gây rối, xúc phạm danh dự người khác. Vu khống. Tôi chưa hỏi cô. Anh cứ nói vu khống thì tôi phải nói chứ. Cô sẽ có lượt trình bày, nhưng cô không được cắt ngang. Tiến, cậu hãy trình bày lại sự việc sáng nay. Sáng nay lúc sáng tôi lấy đồ ăn cho vợ tôi, xong cho vợ tôi uống thuốc thì Thảo đã đến trước cổng nhà tôi. Nếu buổi sáng cho vợ nghe tình cảm nhỉ? Thảo, Cô ta đứng ngoài cổng gọi tôi, xong bảo là bắt tôi phải chịu trách nhiệm. chịu trách nhiệm về việc gì? Cô ta nói cô ta có thai với tôi. Đúng, anh phải chịu trách nhiệm. Tôi phủ nhận hoàn toàn, tôi và cô không có mối quan hệ nào cả. Anh nói dối. Tôi không nói dối. Anh có dám thề không? Đây là cơ quan công an, tôi trình bày sự thật, không thể tốt gì với cô cả. Anh sợ chứ gì? Tôi sợ là người phải la hét để người khác tin. Không được bà, cô đang được làm việc theo đúng trình tự. Nếu cô còn tiếp tục gây rối trong phòng làm việc, chúng tôi sẽ lập thêm biên bản. Các anh cứ lập đi. Cô muốn đòi lại công bằng, vậy cô cần phải trình bày bằng căn cứ. Cô nói cô có thai, vậy cô cần phải đưa ra giấy khám thai. Cô cần phải đưa ra tài liệu y tế chứng minh cô đang có thai. Anh Tiến, anh tự biết anh làm gì đi. Tôi không làm gì với cô cả. Tôi rất rõ. Tôi nhắc lại, cô có chứng cứ không? Anh đang ngủ với tôi. Anh nghĩ chuyện đó lúc nào có người đứng quay lại à? Tôi là cô có chứng cứ không? Có, tôi có ảnh. Ảnh đấy là từ hồi cô với mẹ tôi dựng chuyện. Dựng chuyện? Anh là định đổ lỗi cho mẹ anh à? Tôi nói sự thật. Sự thật? Sự thật là anh ngủ với tôi à? Tôi bị cháu uống thuốc ngủ. Cậu hãy nói rõ. Trước đây mẹ tôi bị Thảo tác động. Mẹ tôi đưa cho tôi uống nước. Tôi uống nước xong thì tôi ngủ rất sâu. Sau đó thì có những bức ảnh như ở trong điện thoại của Thảo. Cô dựng ảnh của một người đang bất tỉnh để dựng chuyện. Không phải. Vậy trong ảnh đấy tôi có tỉnh táo không? Có bức ảnh nào thể hiện tôi chủ động ôm cô không? Có bức ảnh nào thể hiện tôi đang quan hệ với cô không? Ảnh này đã đủ rồi. Không đủ. Ảnh đó không đủ chứng minh việc Tiến đang ngủ cùng cô. Nói gì? Ảnh đó chỉ thể hiện việc Tiến đang ngủ hoặc mất ý thức, còn cô tự tiếp cận. Không thể hiện sự đồng thuận, không thể hiện quan hệ nam nữ, không thể hiện việc cô có thai. Các anh bênh nhau. Tôi đang đánh giá tài liệu. Anh là bạn Tiến nên anh nói vậy. Nếu cô cho rằng tôi không khách quan, cô có quyền kiến nghị cho người khác tham gia làm việc. Tôi sẽ sao lưu hình ảnh vào trong hồ sơ. Không được. Chính cô đã cung cấp hình ảnh để làm chứng cứ. Tôi chỉ đưa cho các anh xem. Đã cung cấp trong buổi làm việc thì phải đưa vào hồ sơ. Anh phải nói tôi. Cô ngồi xuống. Cô đến đây không phải để hỏi mà để gây sự. Anh im đi. Cô đến trước cổng nhà tôi la hét, bảo tôi làm cô có bầu, còn xúc phạm vợ tôi nữa, bảo vợ tôi không có con nữa. Cô cố tình đến kích động vợ tôi khi cô ấy đang bị thương. Tại anh trốn tránh. Tôi không trốn tránh, tôi từ chối tiếp người đến phá nhà tôi. Nhà anh, nhà đó có phần của người phụ nữ không sinh được con kìa. Tiến, Cô còn xúc phạm Điền một lần nữa. cậu ngồi xuống đi. Hảo, cô đang xúc phạm người không có mặt ở đây. Tôi yêu cầu cô dừng lại. Tôi nói sai à? Sai. Cô dùng chuyện đó để miệt thị người khác là xúc phạm. Anh nghe chưa? Ai cũng bảo vệ Liên, còn tôi thì sao? Cô không cần bảo vệ nhưng cô không đi hại người khác. Anh nói tôi hại ai? Cô tự biết. Tiến, tập trung vào việc sáng nay. Tôi đề nghị anh xử lý hành vi của Thảo sáng nay đúng theo quy định. Cô ta đến gây rối trước cổng nhà tôi. Cô ta vu khống tôi, xúc phạm vợ tôi, làm ảnh hưởng
đến sức khỏe người khác. Cô ta còn có dấu hiệu tiếp tục đe dọa gia đình tôi. Tôi đe dọa lúc nào? Trước đó, cô ta cũng từng nói với mẹ tôi rằng cả nhà sẽ phải hối hận. Thảo, cô có thừa nhận được nói những câu đó không? Lúc tức thì ai chẳng nói. Vậy cô thừa nhận là cô có nói. Tôi không thừa nhận tôi đe dọa. Cô thừa nhận cô phát ngôn như vậy. Anh lại bắt chước. Tôi đang ghi nhận những lời cô nói. Các anh muốn nhốt tôi đúng không? Các anh đã tính hết rồi. Không ai muốn nhốt cô, nhưng cô phải chịu trách nhiệm với những hành vi của mình. Tôi có hành vi gì? Gây rối mất trật tự, vu khống, xúc phạm danh dự, nhân phẩm người khác. Và tôi sẽ tiếp tục làm rõ dấu hiệu liên quan đến vụ Liên bị thương. Tôi đã bảo tôi không liên quan đến chuyện đấy. Tôi chưa nói là có liên quan. Cô sợ cái gì? Tôi không sợ. Cô không sợ thì sao lại cứ từ chối trước khi ai hỏi? Anh im đi. Tôi không làm nữa, tôi muốn đi về. Cô chưa được về. Anh không có quyền giữ tôi. Có. Căn cứ vào hành vi cô đã gây ra công khai trước cổng nhà Tiến, lời khai ban đầu mâu thuẫn thông tin cô đưa ra chưa có căn cứ nhưng gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến danh dự người khác, cùng biểu hiện tiếp tục đe dọa ảnh hưởng đến người khác, chúng tôi sẽ quyết định tạm giữ cô để điều tra thêm. Cái gì? Cô sẽ được đưa vào phòng tạm giữ. Không, tôi không đồng ý. Quyết định này sẽ được lập thành văn bản thông báo quyền và nghĩa vụ của cô theo quy định. Không được. Các anh không được. Cô có quyền trình bày, cung cấp chứng cứ nếu cô có. Tôi không có tội. Vậy trong thời gian làm việc tiếp theo, cô chứng minh bằng tài liệu, bằng lời khai trung thực, không phải bằng lá hét. Anh vừa lòng chưa? Chưa. Chừng nào mà chuyện của Liên bị thương chưa làm rõ thì tôi chưa vừa lòng. Anh đừng lôi tôi vào chuyện đó. Tôi không lôi cô vào mà là cô tự vào. Vậy cô đi theo tôi vào phòng tạm giữ. Không, tôi không đi. Đi. Bỏ ra. Tôi không đi. Bỏ ra. Cậu trước. Ừ. Lúc nãy cậu xin nữa làm mất bình tĩnh được. Thì cô ta nhắc đến điện như vậy tôi không chịu nổi. May mà cậu dừng lại. Tôi hiểu suy nghĩ của cậu, nhưng cứ giờ phải theo hồ sơ. Tôi biết. Nếu đúng như cậu nói, có chuyện cậu bị cho uống thứ gì đó khiến cậu ngủ mê, việc này phải làm rõ. Mẹ tôi có thể làm chứng. Tôi sẽ lấy lời khai của bà. Nhưng mẹ tôi từng liên quan vì bị Thảo dụ. Liên quan lúc nào thì làm rõ lúc đó. Nếu bác ấy hợp tác thì lời khai của bác ấy rất là quan trọng. Còn chuyện Liên bị thương thì Thảo phản ứng rất là đáng chú ý. Cô ta sợ. Nhưng sợ không phải là chứng cứ. Tôi hiểu. Chúng ta cần phải xác minh thêm vài chi tiết. Tôi không muốn Liên phải nghe thêm một lời đầu khác nào nữa. Vậy chúng ta đang phải làm đúng. Làm đúng thì Thảo sẽ không còn được diễn. Hôm nay tôi cảm ơn cậu. May mà cậu không đến kịp. Cảm ơn gì chứ. Nếu mà cậu không đến kịp thì chắc cô ta cũng vẫn còn làm loạn trước sân nhà tôi lâu hơn. Liên thì còn đang bị đau đầu nữa. Tôi chỉ làm đúng theo trách nhiệm của mình thôi. Dù vậy thì tôi vẫn phải cảm ơn cậu. Liên vẫn còn yếu, cậu cứ về. Khi nào tôi cần tôi sẽ gọi. Có gì đồng chí gọi cho tôi nhé. Tôi về trước. Cứ về.